Vạn Năng Banok, phụ liệu ngành may. Vạn Năng Banok là nhà cung cấp phụ liệu may mặc chuẩn Nhật. Chúng tôi cung cấp hầu hết các phụ liệu cho nhiều nhóm khách hàng từ doanh nghiệp, nhà máy sản xuất, hàng may mặc, cho tới các xưởng gia công, cửa hàng thời trang và các công ty xuất khẩu hàng thời trang. Từ dây treo logo, súng bắn nhãn mác, cho đến các loại dây treo nhiều chất liệu, cho tới tì bắn tác, nút chặn, kim băng và bút đánh dấu vải. Cùng với các phụ liệu như móc treo, kẹp nhựa, nút áo, form cổ áo. Với đa dạng chất liệu, mẫu mã, kích thước, chúng tôi cam kết mang lại cho quý khách hàng sản phẩm với độ hài lòng cao nhất cả về chất lượng, thời gian giao hàng và chi phí cạnh tranh. Nhà máy sản xuất tại Việt Nam nên lượng hàng luôn có sẵn, cùng với các chứng chỉ quốc tế về tái chế và chất lượng sản phẩm để xuất khẩu. Vạn Năng Banok phụ liệu chuẩn, gắn tiết chuẩn. Liên hệ với chúng tôi để được tư vấn và hỗ trợ tốt nhất cho nhu cầu phụ liệu may mặc của bạn.